Ai mà ngờ được chứ. Đây là lý do thực sự tại sao người lao động không mua nhà. Mặc dù bỏ ra 10.000 nhân dân tệ thậm chí không mua được 2 mét vuông đất ở thành phố. Trên vùng đất hoang vắng này, một khu trú ẩn riêng biệt hoàn chỉnh đã được xây dựng chỉ dành cho 8.000 người. Chàng trai trẻ dựa vào những tảng đá tự nhiên làm nền móng và sử dụng gỗ vuông để làm giá đỡ. Các khe hở được bịt kín bằng gạch. Bề mặt được sơn bằng lớp sơn trắng chống thấm nước. Vậy là cửa trước và cửa sổ đã được lắp đặt. Sau đó, những phiến đá lớn được đặt nằm ngang trước cửa để làm bậc thang. Bạn không cần phải lo lắng về điện. Sau đó lắp đặt các tấm pin mặt trời công suất cao với vai trò là bộ lưu trữ năng lượng. Vậy là, sau khi đã đọc đến đây, tiếp theo bạn có thể trang trí nội thất. Trước khi nó bắt đầu, việc đầu tiên cần làm là sử dụng sỏi làm lớp nền, san bằng mặt đất. Sau đó, đặt một lớp màng thẩm thấu ngược không thấm nước lên trên để ngăn hơi ẩm xâm nhập vào nhà. Đồng thời, bề mặt cũng cần được ghép nối với các thanh gỗ vuông, lắp ráp thành một khung phẳng. Dĩ nhiên, những khoảng trống đó cũng cần được lấp đầy bằng bông cách nhiệt. Với nó, bạn không chỉ có thể giữ ấm trong mùa đông, nó cũng có thể cách nhiệt và làm mát vào mùa hè. Rất tốt. Đồng thời, phân chia các khu vực sinh hoạt và nghỉ ngơi khác nhau. Mặt đất cũng cần được chuẩn bị kỹ lưỡng. Tiếp theo, sử dụng gỗ vuông và ván OSB để làm vách ngăn. Dĩ nhiên, quá trình trang trí nội thất phức tạp hơn nhiều so với thế. Phần trên cũng cần. Đầu tiên, hãy làm khung bằng gỗ vuông, sau đó lấp đầy các khoảng trống bằng bông cách nhiệt. Do đó, nó được che phủ bằng những tấm ván OSB lớn. Bề mặt có thể được sơn bằng loại sơn thân thiện với môi trường, không chứa formaldehyde. Lớp sơn đã được quét xong, với tư cách là một nhà ở kiên cố, trải những viên gạch lớn xuống đất, chống thấm nước và dễ vệ sinh. Cuối cùng, sắp xếp và lắp đặt bàn làm việc và các kệ. Khu vực nhà hiện đã được cải tạo hoàn toàn. Vậy là, sau khi đã hoàn thiện khu sinh hoạt, các bước tiếp theo dành cho phòng ngủ thì đơn giản hơn nhiều. Vì đây là nơi cư trú lâu dài. Do đó, công nhân chống ẩm và cách nhiệt cần phải làm việc trong môi trường này. Công việc phải được xử lý đúng cách. Trước khi lắp khung gỗ vuông lên tường, cần phải trải thêm một lớp màng nhựa nữa. Điều này kết hợp với lớp cách nhiệt mang lại khả năng bảo vệ kép. Chỉ khi đó chúng ta mới có thể yên tâm. Sau khi tất cả các thao tác hoàn tất, sau đó bề mặt sẽ được phủ một lớp màu và dùng làm phòng ngủ. Đặt thêm một tấm thảm lớn khác lên sàn nhà, mềm mại và thoải mái. Cuối cùng, tôi đã mua một số đồ nội thất và vật dụng gia đình đơn giản, đặt nó vào đúng vị trí. Căn nhà nhỏ ấm cúng này tốn vài nghìn đô la để xây dựng, ngay cả khi nhiệm vụ đã hoàn thành. Đồng thời, chúng ta phải thừa nhận, kỹ năng của anh chàng này thực sự tuyệt vời. Vậy mọi người nghĩ sao?